Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một chiếc bể bơi dài khoảng 3 mét, rộng 2 mét, cao 0,5 mét nhé. Với kinh phí bỏ ra khoảng 900.000. Ở đây mình đã chuẩn bị các đầu nối nhanh sắt phi 27 để việc tháo lắp nhanh chóng và dễ dàng hơn nhé. Mỗi một cái đầu nối phi 27 này mình mua với giá là 30.000 trên các sàn thương mại điện tử nhé. Tổng mình mua 8 chiếc khoảng 240.000 cho 8 chiếc. Tiếp đến mình chuẩn bị sắt phi 27 nhé. Mình mua ở đây là 4 cây sắt phi 27, mỗi cây dài 6 mét. Mình cắt ra làm các đoạn nhỏ, 4 đoạn 3 mét, 4 đoạn 2 mét, 4 đoạn 0,5 mét. Mỗi một cây sắt phi 27 có giá 75.000. Mình mua 4 cây khoảng 300.000. Còn chiếc bạt này mình cũng mua trên sàn thương mại điện tử. Nó là bạt HDPE, có thể chống chịu thời tiết. Mình mua khổ 3m x 2m, cao 1m. Mình sẽ gấp đôi chiều cao lại còn 50 phân. Mình mua chiếc bạt này với giá 400.000. Các bạn lưu ý khi cắt sắt nhé, cắt rụt lại 5 đến 10 phân nhé, tránh khi để lắp bạt vào không vừa nhé. Tại vì mình lắp đầu nối nhanh lên nó sẽ dài hơn so với kích thước của bạt. Mình sẽ phải cắt rụt lại nhé.